Mình là Lê Hiếu và mình là tổng giám đốc của tập đoàn Big Group, hiện đang kinh doanh các sản phẩm về nông nghiệp. Trước khi đến với khóa học này thì mình đang gặp rất nhiều vấn đề về marketing, sale thì cũng gặp một số vấn đề. Và đặc biệt là marketing thì gặp rất nhiều vấn đề bởi vì các bạn đang chưa hình dung được là cái việc làm marketing là nó phải làm tổng thể và dựa trên rất nhiều yếu tố. Các bạn gần như là đang phụ thuộc quá nhiều vào chạy quảng cáo, mất tiền ngân sách và hao tổn chi phí cho công ty rất nhiều. Sau khi học 2 ngày ở trường HBR, tôi cảm thấy là ứng dụng được rất nhiều về công nghệ IA và có thể sử dụng cái AI để làm rất nhiều việc và giảm được tối đa về việc định biên nhân sự, sử dụng rất ít con người mà vẫn có thể hoàn thành được nhiều các cái mục tiêu mà mình đề ra. Cũng như là cái việc mà kinh doanh bên sale thì chúng ta cũng có thể tuyển được những nhân sự chất lượng hơn, rồi là sẽ có những cái kịch bản bài bản hơn để giúp cho cái việc gia tăng doanh thu một cách tốt nhất. Có thể nói là anh Dũng là một người mà ứng dụng cái việc đưa AI vào trong vận hành doanh nghiệp là một trong những người đầu tiên ở Việt Nam. Thì theo tôi cảm thấy là anh ấy cũng truyền đạt và cái kinh nghiệm sử dụng các cái nền tảng AI rất là có kinh nghiệm. Và cái việc dạy của anh Dũng cũng rất là dễ hiểu và mang đến cho các bạn học viên một cái nguồn kiến thức rất là phong phú.